Họ là những chàng trai trẻ đầy hoài bão cuộc đời. Họ thương những nông dân vất vả nhưng cuộc sống còn gian nan. Họ lo cho nhiều vùng đất ngày càng bạc màu vì thuốc hóa học. Và sức trẻ đã kiên trì nghiên cứu, xây dựng dự án dành cho nông sản Việt. Thưa quý khán giả, tôi đang có mặt trong vườn đậu phộng, đang chuẩn bị vào mùa thu hoạch. Với tình yêu dành cho thiên nhiên, đồng thời mong muốn có những sản phẩm sạch phục vụ cho nhu cầu trong nước và xuất khẩu sang thế giới, mà có một nhóm bạn trẻ đã âm thầm nghiên cứu cũng như hoàn thiện công nghệ gieo trồng và chế biến thực phẩm sạch. Trong chương trình Chuyện đời tôi hôm nay, mời quý khán giả cùng chia sẻ về tình yêu cũng như khát vọng dành cho nông sản Việt của nhóm bạn trẻ ấy. Trăn trở về việc nông sản Việt đa dạng, nhưng các hộ nông dân đa số chỉ bán ở dạng thô, chưa qua chế biến hay trong quá trình chế biến lại lạm dụng hóa chất, gây ra thực phẩm nguy hại cho sức khỏe của người tiêu dùng. Nên chàng trai Trần Đăng Đạt cùng với các bạn của mình là Bùi Thăng Long và Sen Ki Luân, người Mỹ gốc Việt, đã tìm tòi, phát triển nguồn nguyên liệu về các dòng bơ hạt không sử dụng chất hóa học trong quá trình canh tác và chế biến. Tại sao khi có công việc ổn định tại một cái tập đoàn thực phẩm nổi tiếng thì Đạt lại chuyển hướng sang làm về nông nghiệp ạ? Trong suốt quá trình làm việc tại các cái công ty thực phẩm thì tự mình cảm thấy cái mình không phù hợp với cái môi trường làm việc công nghiệp, thôi thúc trong mình là tại sao không tạo ra một sản phẩm của người Việt do chính người Việt trồng trọt, tự sản xuất và phục vụ nhu cầu thực phẩm, đặc biệt là thực phẩm an toàn cho sức khỏe, thực phẩm sạch cho người Việt. Đạt không có xuất phát điểm từ đầu là học về công nghệ thực phẩm, thì khi mà bắt tay vào làm nông nghiệp thì thứ nhất là có nguồn nguyên liệu nè, thứ hai là cái phương pháp canh tác thì Đạt có gặp khó khăn thời gian đầu không? Về phương pháp canh tác nông nghiệp và cái nguyên liệu đầu vào cho ngành sản xuất thực phẩm thì thực sự Đạt không có kiến thức, cho nên là gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là khó khăn về cái phương pháp canh tác. Thì cũng rất may mắn một thời gian sau khi nghiên cứu về bơ đậu phộng thì lại được gặp các cái bạn đồng sáng lập khác, bạn có kinh nghiệm nhiều năm khởi nghiệp với nông nghiệp tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Bạn cùng với Đạt theo đuổi cho tới bây giờ để tạo ra đang xây dựng và tạo ra cái nguồn nguyên liệu cung cấp cho Đạt Butter và cho thị trường Việt Nam. Trần Đăng Đạt tốt nghiệp Đại học Tôn Đức Thắng, còn Bùi Thăng Long tốt nghiệp Đại học Ngân hàng Thành phố Hồ Chí Minh. Khi những ý tưởng lớn gặp nhau thì các bạn đã bắt tay ngay vào nghiên cứu các phương thức canh tác để tự xây dựng nguồn nguyên liệu cho Đạt Butter, nơi nói không với chất độc hại cho sức khỏe của con người. Trước đây thì Long có học bên phát triển cộng đồng, thì sau khi đó thì Long có làm cho một vài tổ chức phi chính phủ, thì nhận thấy là đi rất là nhiều nơi thì thấy bà con nông dân mình rất là vất vả trong cái việc đầu ra, giải quyết cái vấn đề đầu ra của những cái nông sản, đặc biệt là những cái nông sản không sử dụng hóa học. Thì do đó thì đến lúc mà gặp Đạt và Luân thì ba anh em bắt đầu cùng nhau xây dựng cái dự án để nhằm giải quyết cái vấn đề về đầu ra và nâng cho bà con nông dân đang canh tác không sử dụng hóa học và nâng cao cái giá trị nông sản của Việt Nam. Đạt Butter hướng tới canh tác, trồng trọt và sản xuất các cái loại bơ thuần Việt một cách tự nhiên. Tức là khi trồng một cái loại cây bất kỳ trên một mảnh đất nào thì chúng ta không hoàn toàn tận diệt những cái loại côn trùng hay là động vật, cây trồng khác, mà chúng ta hoàn toàn dùng cái kinh nghiệm và khoa học kỹ thuật để làm sao mà cây đậu phộng hoặc là bất kỳ một cây nào đó có thể sống một cách tự nhiên hòa đồng với cả cây cỏ lẫn các cái động vật xung quanh. Thì đó là hướng tới của Đạt Butter, nhằm mục đích là để cho con người và thiên nhiên cùng được hưởng lợi từ cái việc kinh doanh của Đạt Butter, chứ không chỉ là mang lại lợi nhuận cho những cái người sản xuất ra nó.
Hiện nay, ngoài nguồn nguyên liệu được gieo trồng tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, thì dự án Đạt Bitter còn có vùng nguyên liệu tại Sơn La, Đà Nẵng và Tây Nguyên. Từ quá trình gieo trồng, cây sinh trưởng, thu hoạch và chế biến hoàn toàn không can thiệp bằng thuốc hóa học, đảm bảo cho sản phẩm đầu vào phải sạch và được giám sát kỹ lưỡng. Trong cái dự án Đạt Butter thì Long phụ trách về cái nguồn nguyên liệu, thì cái khó khăn của mình để có được cái thực phẩm sạch, nhất là cái nguồn đậu phộng sạch thì như thế nào ạ? Ban đầu thì chị Trang cũng biết rằng là bà con mình thì mình mới tới thì bà con cũng không có tin ngay lập tức. Thì mình cũng phải vận động và đồng hành những cái giai đoạn đầu, là mình cũng phải tư vấn thêm về mặt kỹ thuật. Thì tại vì nếu mà không sử dụng hóa học thì mình sẽ phải dùng cái giải pháp nào để thay thế. Và những cái thời gian đầu khi rất là khó khăn, tại vì đa phần đất trên Việt Nam mình thì cũng thoái hóa nhiều, thì mình cũng phải đồng hành với bà con rất là nhiều. Và cũng đến mỗi vùng thì mình lại thiết lập một cái hệ thống cộng tác viên, những cái bạn trẻ cũng nhiệt huyết để ví dụ như ở những cái vùng như Đà Nẵng hay là Sơn La thì những cái bạn cộng tác viên đấy thì thay mặt mình đồng hành cùng với bà con. Thì đó là cái lúc đầu thì có những cái khó khăn là cái địa lý này, rồi bà con chưa có quen với cái cách canh tác như vậy. Và một số nơi thì bà con lại sợ là sau khi trồng xong thì Đạt Butter không có thu mua hết. Và cái giá thì không được cao, nhưng mà sau đấy thì mình cũng nói rõ luôn là cái dự án thứ nhất là sẽ thu mua toàn bộ từ đậu to đến đậu nhỏ. Cái thứ hai là tư vấn hỗ trợ kỹ thuật, và thậm chí là có một số nơi đồng bào như ở trên Lâm Đồng thì mình ứng giống trước luôn, và mình có một số hộ khó khăn thì mình tặng giống. Không chỉ giúp bà con yên tâm canh tác an toàn, mà dự án Đạt Bitter còn thu mua cao hơn từ 1,5 đến 2 lần giá thị trường, nhằm khuyến khích nông dân hướng đến cuộc sống xanh, bảo vệ cho sức khỏe người tiêu dùng. Rất may mắn là những người đồng sáng lập của Đạt Butter đều đã có kinh nghiệm đi làm 8-9 năm, và trong suốt quá trình làm việc thì cũng đã tích lũy được những cái khoản vốn để đầu tư cho Đạt Butter sau này. Và cái mô hình của Đạt Butter thì là hướng tới là mô hình nhỏ gọn và dễ dàng linh hoạt trong quá trình trồng trọt, chế biến, sản xuất và bán ra thị trường, cho nên là cái vốn đầu tư ban đầu không quá lớn so với một doanh nghiệp khởi nghiệp. Vậy thì để có một cái mô hình về sản xuất cũng như là những cái thiết bị máy móc phục vụ cho những cái quy mô hộ gia đình nhỏ lẻ như thế đó, thì các bạn phải trải qua quá trình nghiên cứu cũng như là học hỏi như thế nào để có được những cái kiến thức cũng như là công nghệ ạ? Do Đạt và các bạn trong nhóm thì cũng không có cái kiến thức nền tảng trong trường đại học về nông nghiệp sạch và canh tác tự nhiên, cũng như là chế biến ra sản phẩm bơ đậu phộng cũng như các loại bơ hạt khác. Cho nên là cũng may mắn là trong cộng đồng thực phẩm sạch thì có rất nhiều anh chị có kiến thức đã chia sẻ những kiến thức về nông nghiệp cũng như là về quy trình sản xuất một cái sản phẩm để bán ra ngoài thị trường. Thì nhờ kiến thức của mọi người cho nên là dần dần sản phẩm của Đạt Butter hoàn thiện kể cả về chất lượng bên trong cũng như mẫu mã bên ngoài, và làm sao để nhanh nhất người tiêu dùng có thể thưởng thức được sản phẩm. Bên cạnh việc quan tâm sát sao nguồn nguyên liệu sạch, mà tại xưởng sản xuất bơ đậu phộng của dự án luôn có tính kỷ luật trong quy trình sản xuất thực phẩm như khử trùng, tuân thủ các yêu cầu đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm. Đa phần các loại đậu phộng hiện tại đang trên thị trường Việt Nam thì cái hàm lượng dầu rất là cao, do Việt Nam mình là sử dụng để ép dầu là nhiều. Nhưng mà đối với lại có một cái loại đậu phộng mới, đó là đậu phộng đen. Thì cái loại đậu phộng này thì cái hàm lượng protein nó rất là cao, nhưng mà hàm lượng dầu rất là thấp. Vậy nên nếu mà thường thì mọi người nếu dùng để ép dầu thì sẽ không dùng cái loại đậu phộng này. Nhưng mà đối với để làm bơ thì đây là một cái loại đậu phộng mà Đạt Butter đang nghiên cứu để phát triển nó cùng với lại Viện Di truyền học của Việt Nam.
Tại sao các bạn lại chọn là cái làm bơ đậu phộng mà không phải là bơ từ một cái nông sản khác? Dạ. Thì thị trường thực ra là cái câu chuyện này nó cũng đến từ cái thị trường, tức là khi mà đặt Butter ba anh em ngồi lại thì mình mới phân tích cái điểm mạnh, điểm yếu của nhau, thì mới phát hiện là mình có một cái điểm mạnh là mình đã có một số cái mối quan hệ về người nước ngoài, một số cái mối quan hệ với các anh chị họ quan tâm đến sức khỏe. Thì lúc đó là đặt Butter tham vọng thì rất là muốn nhiều sản phẩm, nhưng mà mình sẽ phải đi một sản phẩm đầu tiên và xây dựng cái chuẩn cho một sản phẩm đầu tiên trước. Thì lúc đó là với những cái mối quan hệ và những cái lượng khách hàng bạn bè như vậy thì đặt Butter mới quyết định là làm sản phẩm bơ đậu phộng. Tại vì bơ đậu phộng thì trên thị trường Việt Nam chưa có đơn vị nào chính thức làm mà không sử dụng chất bảo quản cả. Còn hầu như các hộ gia đình làm quy mô nhỏ nhỏ thôi, chưa có đạt những cái chuẩn hóa. Ngoài việc chuyển giao quy trình canh tác, thì dự án Đạt Butter còn nghiên cứu các máy móc thiết bị với quy mô vừa phải nếu các hộ gia đình muốn tự sản xuất bơ hạt cung cấp cho thị trường. Thực ra là máy thì rất là đơn giản và người Việt Nam hoàn toàn có thể chế tạo ra máy. Những cái loại máy mà Đạt Butter đang sử dụng và cái công suất của nó cũng không quá lớn. Hộ gia đình hoàn toàn có thể mua và sử dụng một cách dễ dàng để chế biến ra các cái loại bơ hạt. Với quy trình của Đạt Butter đang ứng dụng cho sản phẩm bơ đậu phộng của mình thì hoàn toàn với 2 người có thể sản xuất được những cái mẻ đậu phộng đạt tiêu chuẩn chất lượng và cái máy móc cực kỳ đơn giản, dễ vận hành, dễ sửa chữa và dễ vệ sinh. Giá thành thì cũng không quá cao, hoàn toàn một nhóm nông dân có thể cùng nhau xây dựng một cái dây chuyền sản xuất khép kín. Cái máy móc đó là em sáng chế ra hay là thị trường có ra em mua về để em làm? Tức là thị trường đã có những cái máy nhưng mà nó có thể nó sử dụng cho những sản phẩm khác, nhưng mà mình thấy nó phù hợp với cái quy trình công nghệ em nghiên cứu và em học hỏi từ các anh chị cũng như tài liệu thì em thấy cái máy đó phù hợp với quy trình của mình thì em mua về. Có những máy thì không sử dụng trước đây là không sử dụng cho bơ, nhưng mà sau này em thấy nó phù hợp với dòng sản phẩm bơ của mình thì em mua về. Để sản phẩm mang lại sức khỏe và an toàn cho người tiêu dùng hôm nay, còn có cả hành trình khó khăn đi thu thập thông tin, phân tích, đánh giá, tổng hợp nhằm tìm kiếm khẩu vị đặc trưng cho bơ đậu phộng của các bạn trẻ. Sau khi quy trình sản xuất bơ đậu phộng hoàn thiện, thì dự án Đạt Butter còn hướng tới bơ hạt điều, vì Việt Nam hiện là một trong các quốc gia xuất khẩu hạt điều lớn nhất thế giới, niềm tự hào của nông sản Việt. Mơ ước của Đạt Butter là xây dựng được một hệ thống những cái người nông dân làm chủ được mảnh đất của họ để trồng những cái thực phẩm tốt cho sức khỏe, không hóa chất và hoàn toàn những cái đặc sản về nông nghiệp của Việt Nam có thể xuất khẩu được ra các cái thị trường lân cận. Đạt Butter cố gắng xây dựng cái hệ thống của mình trở thành một trong những công ty Việt Nam sản xuất mà bơ hạt tự nhiên lớn nhất và đem những cái sản phẩm bơ hạt phục vụ công chúng Việt Nam là cái ưu tiên hàng đầu, vì người Việt Nam có quyền sử dụng hàng Việt Nam chất lượng và tốt cho sức khỏe. Hành trình của những bạn trẻ yêu đất, yêu cỏ cây, mong muốn gìn giữ sức khỏe của con người là hành trình hướng đến cuộc sống xanh, hướng đến phương pháp canh tác bền vững, góp phần nâng cao giá trị của nông sản Việt, thật ý nghĩa và đáng được trân trọng làm sao. Thưa quý khán giả, Việt Nam là xứ sở của nông nghiệp. Đầu tư cho nông nghiệp chính là đầu tư cho tương lai. Mong rằng không chỉ có hạt đậu phộng, hạt điều mà ngày càng có nhiều nông sản khác được nghiên cứu gieo trồng theo phương pháp sạch, đồng thời nâng cao giá trị dinh dưỡng và giá trị kinh tế cho con người. Đến đây thì chuyện đời tôi hôm nay cũng xin phép được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý khán giả.